Xin chào các bạn, mình là Di. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn một món ăn rất là nổi tiếng của Sài Gòn. Đó là món cơm tấm. Có cơm tấm nè, có miếng sườn nướng, vàng óng, thơm phức, ăn kèm với chả nè, trứng chiên nè, bì nữa. Có một chút mỡ hành thơm thơm béo béo, chan nước mắm lên là có được một muỗng cơm tấm rất là ngon. Nguyên liệu chúng mình cần có là cốt lết, sườn cốt lết, có hành, tỏi để ướp vô cốt lết, sả bằm, có sữa đặc và coca. Các bạn thấy đặc biệt lắm phải không? Lát nữa mình sẽ nói về sữa đặc và coca nha. Tụi mình cần gạo tấm, bì, trứng, mỡ heo, thịt xay, thịt heo xay, bún tàu, nấm mèo, củ cà rốt và củ cải trắng, trái thơm, hành lá, ớt và tỏi. Đầy đủ các nguyên liệu rồi, bắt tay vào làm thôi. Mình sẽ rửa cốt lết. Rửa sạch cốt lết. Đây là cái đồ để giúp mình làm mềm thịt. Nó rất là nhọn. Mình sẽ dầm vào trong thịt như thế này. Đâm vào trong thịt để thịt mềm ra, dễ thấm gia vị hơn. Hoặc là mình có thể dùng cái phần này của dao để bằm vô thịt mà không có làm nát thịt. Mình sẽ làm mềm tất cả các miếng cốt lết. Mình đã có một thau cốt lết rồi đây. Bây giờ mình xay hành tím và tỏi để ướp thịt. Các bạn sẽ thấy hầu như những món ăn nào của Việt Nam thì thường cũng sẽ có hành tím và tỏi để ướp đồ ăn. Tại vì hành tím và tỏi sẽ giúp cho món ăn có mùi rất là thơm và không có bị hôi mùi của thịt. Cho nên đây là hai gia vị không thể thiếu ở trong bếp của người Việt Nam. Bỏ hành tím và tỏi vô cối xay. Xay lên. Bỏ hành tím và tỏi đã xay vô trong thau thịt. Sả bằm. Bỏ vô. Muối. Nước mắm. Nước tương. Dầu hào. Mật ong. Tiêu. Đường. Đây là hai loại gia vị đặc biệt để ướp thịt. Sữa đặc giúp tạo độ ngọt và độ kẹo cho thịt. Coca thì cũng tạo độ ngọt và giúp làm mềm thịt. Mình bỏ sữa đặc vô. Đổ coca vô. Bây giờ mình sẽ trộn thiệt đều lên. Mình trộn thiệt đều để thịt thấm gia vị. Rồi bỏ vô trong một cái hộp thủy tinh. Đậy nắp lại. Và ướp ở đây 1 đến 2 tiếng. Đây là hạt gạo tấm. Cái hạt gạo tấm sẽ nhỏ hơn hạt gạo bình thường. Gạo bình thường sẽ dài hơn như vậy. Đây là hai loại gạo. Mình sẽ vo gạo. Bỏ nước vô. Vo. Chắc nước dơ đi. Và bỏ nước vô đây khoảng 1 lóng tay. Bỏ vô nồi. Và bấm nút nấu. Thịt đã ướp xong rồi.
Mình bỏ thêm một xíu dầu ăn để cho thịt không bị khô. Rỡ đều miếng thịt. Đặt thịt lên vỉ nướng. Mình sẽ nướng 220 độ trong 15 phút. Đây là mỡ heo. Tụi mình sẽ làm tóp mỡ để ăn cho giòn giòn. Bỏ mỡ heo vô trong cái chảo. Bật lửa nhỏ để mỡ heo chảy ra. Mình sẽ cắt củ cải trắng thành sợi. Sợi nhỏ như vậy. Rồi cắt cà rốt luôn. Cũng cắt thành sợi nhỏ như vậy. Mình đã có củ cải và cà rốt bằm rồi. Mình lấy một cái thố thủy tinh. Đổ nước vô. Thêm đường. Thêm giấm. Quậy đều lên. Cho tan hết đường. Khi có vị chua chua ngọt ngọt, bỏ cà rốt và củ cải vô. Lấy cái muỗng nhấn xuống để ngập nước. Đậy nắp lại. Rồi đem đi cất khoảng vài tiếng. Mỡ heo đã ra mỡ rồi nè. Mình cắt mỡ ra một cái hũ thủy tinh. Tiếp tục đảo để cho tép mỡ giòn. Tép mỡ đã vàng rồi thì mình gấp ra. Đã hết 15 phút rồi. Mình sẽ trở thịt và nướng thêm một lần nữa. 220 độ, 7 phút. Cơm chín rồi. Mình xới cơm lên. Mùi cơm tấm rất là thơm. Cơm đã nở mềm hết rồi. Các bạn biết đây là cái gì không? Đây là bì. Không phải bún đâu. Đây là bì. Bì là da heo thái sợi ra. Đây. Bì. Da heo thái sợi. Bỏ một chút bột nêm. Đây là thính. Thính là gạo rang. Rang thơm lên rồi xay ra. Mùi rất là thơm. Trộn lên. Một chút tiêu, đường và tỏi. Trộn đều lên. Mình để lâu một chút xíu thì tép mỡ đã được vàng như thế này rồi nè. Chắc hết mỡ ra. Vậy là tụi mình có một hộp tép mỡ rất là ngon rồi. Đây là các nguyên liệu để làm nước mắm. Mình có đường, nước mắm, nước lọc và trái thơm. Bắt cái chảo lên bếp, bỏ đường vô, thêm nước mắm vô, quậy cho tan đường. Mắm sôi lên rồi nè. Mình sẽ bỏ nước lọc vô. Sau đó bỏ trái thơm. Mình sẽ để sôi ở đây khoảng cỡ 10 phút. Đây là bún tàu. Mình bỏ bún tàu vô cái tô, ngâm với nước. Đây là nấm mèo. Mình cũng sẽ ngâm nấm mèo với nước. Mình lột hành tím, rồi xay ra. Để ướp với thịt bằm. Mình bỏ thêm đường, tiêu, muối và trộn đều lên. Nấm mèo sau khi ngâm đã nở rồi. Mình cắt cái cùi đi, rồi thái sợi mỏng. Bún tàu cũng đã mềm rồi. Mình vớt ra, cho ráo nước, cắt nhỏ, rồi trộn với nấm mèo. Thêm thịt bằm vô, lấy quả trứng gà, đập vô đây luôn. Trộn thiệt là đều lên.
Sau đó, mình dàn đều mặt của chả, đập một cái trứng, lấy lòng đỏ. Dàn đều lòng đỏ ở trên mặt chả để nhìn cho đẹp mắt. Bắt một son nước lên, bỏ tô chả vô, đậy nắp lại và mình sẽ hấp đến khi chả chín. Mình lấy một cái đũa để kiểm tra chả đã chín chưa. Ghim cái đũa vô trong chả. Khi cái đũa khô như vậy là chả đã chín rồi. Mình lột tỏi để xay tỏi ớt, ăn với nước mắm. Đổ nước mắm ra chén. Thêm một chút xíu chanh. Bỏ tỏi ớt vô. Mình đã có một chén nước mắm rất là hấp dẫn. Bỏ cái chảo lên bếp. Thêm một xíu dầu ăn. Cắt hành lá nhuyễn ra. Bỏ vô trong dầu đã nóng. Đổ mỡ hành ra chén. Mình đập một quả trứng để chiên lên. Mình lấy một cái dĩa để chén cơm tấm vô trong dĩa. Cắt sườn lên. Mình sẽ cắt nhỏ cho dễ ăn. Bỏ bì lên. Cắt chả. Wow, nhìn chả của tụi mình rất là hấp dẫn. Bỏ chả lên trên dĩa luôn. Thêm một cái trứng chiên. Cà chua. Dưa leo. Mỡ hành. Và tép mỡ. Nhìn dĩa cơm tấm rất là hấp dẫn và chất lượng. Các bạn có thể ăn kèm với đồ chua. Vậy là tụi mình đã làm xong món cơm tấm rồi đây. Cơm tấm của mình nhìn rất là hấp dẫn phải không? Bây giờ mình sẽ ăn thử nha. Miếng sườn nướng nhìn màu sắc rất là hấp dẫn. Mặc dù là mình không có nướng bằng than, nhưng mà cái mùi vị cũng rất là thơm ngon. Nếu nướng bằng than thì nó sẽ còn ngon hơn nữa. Điều đặc biệt của cơm tấm là nước mắm chan vô cơm, ăn có cả mỡ hành, rồi thịt, bì, chả, có cả vị béo của trứng nữa, thì sẽ làm món cơm tấm. Mỗi muỗng cơm là đều rất là bùng nổ hương vị. Mình sẽ lấy nước mắm chan vô cơm và ăn kèm với nhiều đồ khác. Có tép mỡ ăn giòn giòn, bỏ vô, lấy chả, một chút bì. Các bạn đã từng ăn thử cơm tấm bao giờ chưa? Nếu chưa, thì khi đến Việt Nam hãy nhớ ăn thử món cơm tấm nha. Cảm ơn các bạn đã xem hết video này. Xin chào, hẹn gặp lại.